Xin chào, mình là Leo Excel và cách đây mấy hôm thì mình có một cái buổi workshop về chủ đề đấy là full stack với Google Sheet và Google Apps Script. Thì nội dung của cái buổi hôm đấy chủ yếu giúp cho các bạn có thể tạo ra được một cái full stack đơn giản bao gồm là frontend, backend cũng như là database. Và chúng ta chỉ dùng Google Sheet cũng như Google Apps Script và chúng ta không dùng những cái phần mềm nào hỗ trợ khác. Thì có một số bạn nhắn tin hỏi cho mình là có thể làm kỹ hơn được không, cũng như là các bạn ấy muốn lấy cái file mã HTML của mình. Thì nếu các bạn muốn lấy cái mã nguồn thì các bạn có thể xem ở cái link ở dưới phần mô tả nhé, mình để cái đoạn code trong đấy rồi. Còn ở video này thì mình sẽ làm kỹ hơn về một cái quy trình để chúng ta sẽ tạo ra một cái form. Thì cái form đấy nó sẽ bao gồm có frontend được xây dựng ở trên Google Apps Script này, backend cũng trên Google Apps Script này, và Google Sheet nó sẽ coi như một cái database để chúng ta lưu dữ liệu. Tất nhiên nói database thôi nhưng mà nó sẽ thiếu đi những cái tính năng của một cái database thực thụ nhé. Nhưng mà dữ liệu các bạn ít thì cũng không cần phải quá lo đâu. Rồi bây giờ chúng ta sẽ mở Apps Script lên, và với Apps Script chúng ta sẽ làm điều gì? Đấy là chúng ta sẽ đi viết ra một cái function do get ở đây. Và cái này chúng ta sẽ đi return ra một cái HTML service này, để create output from file. Thì cái file này mình sẽ đặt tên cho nó file index thôi chẳng hạn. Đấy. Và bây giờ mình sẽ tạo ra một cái file HTML. Thì cái file này mình sẽ đặt tên nó trùng với cả cái tên này nhé, là index. Rồi, thì ở trong này mình sẽ tạo ra cái gì? Đây là một cái file HTML, thì các bạn có thể viết ra những cái đoạn code HTML, CSS, JavaScript ở trong này. Đó. Đây sẽ là cái frontend của chúng ta, và chúng ta sẽ viết vào. Bây giờ mình sẽ tạo cho các bạn một cái form đơn giản nhé. Thì để tạo form chúng ta sẽ có cái thẻ form. Đấy. Thì với cái text editor này ở trên Google thì nó sẽ chỉ đổi màu những cái thành phần khác nhau thôi. Còn nếu các bạn có những cái text editor xịn hơn, ví dụ như trên VS Code hoặc là có những cái IDE, WebStorm, thì các bạn nên dùng nhé. Nên dùng cái đấy thì nó sẽ gợi ý cho các bạn nhiều cái hơn. Cũng như là cái việc mà các bạn test nó cũng sẽ dễ dàng hơn. Còn ở đây thì chúng ta sẽ viết đầu tiên là cái gì? Cái form này, chúng ta sẽ có ID của nó. ID ví dụ của nó của mình ví dụ như là Leo Excel form như thế này. Đấy. Thế thì trong form này mình sẽ cần tạo ra cái gì? Chúng ta sẽ cần tạo ra hai cái input. Cái input các bạn có thể hiểu là cái thanh để chúng ta nhập dữ liệu vào. Đấy, thì mình sẽ để input đầu tiên thì mình sẽ yêu cầu cái kiểu của nó kiểu text, và cái ID của nó thì mình lúc này mình sẽ để ở name, mình sẽ muốn là cái text này là cái thanh này là nơi mình điền tên vào, và mình sẽ yêu cầu nó bắt buộc, nghĩa là bắt buộc phải điền đấy. Rồi input này, đóng cái thẻ input này vào. Rồi cái input thứ hai là gì? Input type bằng email, mình sẽ muốn thu thập email, nó ID bằng email này. Và cái này mình có thể để là nó không bắt buộc ấy. Input. Và sau hai cái thẻ đấy thì mình sẽ cần, nhưng thì mình cần một cái nút, đúng không? Cái nút đấy là mình sẽ ấn submit, mình ấn gửi đi. Đấy, thì nó sẽ gửi thông tin. Thì bây giờ mình sẽ viết là button này, type này, bằng này, submit. Đó. Đó, button ở đây. Và cái này mình sẽ muốn điền một cái dòng chữ nào đấy vào trong cái nút đấy để cho mọi người nhìn thấy. Đấy là mình sẽ ghi là ấn vào đây để gửi. Đó. Hoặc tiếng Anh có thể dùng submit cho nó gọn nhé. Và ngoài cái thanh này ra thì chúng ta cần phải có một cái label cho nó, để chúng ta biết là cái thanh nào nó thuộc về cái trường dữ liệu nào chúng ta điền cái gì. Mình sẽ viết vào đây, đấy là label ở đây, và label mình sẽ để là họ tên này. Đấy, 2 chấm label. Rồi xuống dưới chỗ này chúng ta sẽ có cái label thứ hai. Label này là gì? Email, 2 chấm label như thế này. Rồi, thế chúng ta đã xong được cái form, và bây giờ thì các bạn có thể chọn vào new deployment. Ở đây các bạn chọn cho mình cái web app này, sau đấy là phần này các bạn chọn anyone. Ok, các bạn ấn deploy, và bây giờ thì các bạn sẽ tiến hành, các bạn gửi một cái get request tới cái đường link này. Thì khi các bạn gửi tới thì nó sẽ trả về cái file HTML, nó sẽ trả về cái đoạn này. Thì các bạn có thể test thử ở trên một cái phần mềm gọi là Postman. Ở đây mình sẽ để là get request này, ấn send này. Thì khi mà ấn send xong này, chúng ta sẽ có cái gì đây? Đây. Thì cái dữ liệu của chúng ta nó sẽ được đưa vào trong này. Đó. Nhưng mà các bạn thấy là nó chỉ có một cái trắng trắng đấy thôi, đúng không? Còn nếu các bạn đưa vào trên trình duyệt này, đấy, lúc này nó sẽ để vào đây. Tại vì sao? Tại vì cái app script này nó được thực thi ở trong một cái gọi là sandbox. Đấy, nên là nó sẽ có một cái sự khác biệt khi mà chúng ta đưa cái đấy vào trong Postman cũng như là đưa lên trên trình duyệt. Đấy. Thì đây là cái giao diện của chúng ta. Đó. Chúng ta sẽ có họ tên, email này. Đó. Ví dụ như mình ấn vào đây gửi thì nó sẽ yêu cầu là
cái trường này bắt buộc mình sẽ phải để ví dụ như là ABC này. Đấy. Ấn vào đây để gửi đấy, thì ấn xong nó không có gì xảy ra cả đúng không? Rồi, thì bây giờ chúng ta sẽ phải bắt đầu code cái phần nó gửi. Thế thì đến đoạn này chúng ta sẽ phải code JavaScript. Ở đây chúng ta sẽ cho cái thẻ script như thế này. Và ở trong này á, chúng ta sẽ đầu tiên là mình sẽ viết là form bằng document.get element by ID. ID ở đây mình sẽ để là form. À quên, cái ID của mình phải là lưu Excel form mình dùng. Đấy nhá. Thế thì cái form này khi mà các bạn điền xong á, các bạn sẽ muốn gửi một cái request đi đúng không? Thì chúng ta hãy tưởng tượng khi chúng ta điền xong cái form này, chúng ta sẽ gửi đi một cái request, gửi đến một cái địa chỉ, một cái endpoint nào đấy để chúng ta nhận nó, và cái dữ liệu nhận được chúng ta sẽ đưa vào trong Google Sheet. Thì hiện tại tạm thời để cái này lại nhé. Bây giờ mình sẽ quay vào Google Sheet này, quay vào AppScript phần code này, mình sẽ viết vào cái function là doPost. Thế thì cái doPost này nó sẽ xử lý, gọi là nó sẽ trả lời cho câu hỏi khi có một cái post request gửi đến nó sẽ làm gì. Bây giờ mình sẽ viết là let này, data này, bằng i.post content, post data content. Tại vì sao nó là post data content thì cái này là Google quy định thế nhé. Các bạn hoàn toàn có thể các bạn copy lên các bạn xem này. Đây, cái phần web app ở đây thì Google nó sẽ quy định đây là i.post data content là cái content text của cái post body. Rồi, thế thì với cái post data mình sẽ muốn làm gì? Mình sẽ muốn nó ghi vào trong, ví dụ như ghi vào trong OA1 của sheet đi. Mình sẽ viết là spreadsheet app.get active spreadsheet.get sheet by name. Cái sheet của mình tên là gì? Sheet của mình tên là sheet 1 ở đây. Đó, mình sẽ để ở đây sheet 1 này. .get range A1 là mình đang truy cập đến cái ô A1 và mình sẽ chọn để set value là mình sẽ đưa dữ liệu vào và mình sẽ set cái data đấy vào. Ok. Lưu vào và bây giờ mình sẽ đi deploy. Thế thì cái deploy, cái code này nó vừa là cho cái do get và cũng vừa cho do post. Thì lần đầu tiên khi các bạn deploy thì các bạn sẽ cần phải xác thực cho nó cái quyền. Lúc này nó sẽ có quyền là chỉnh sửa, xóa cái file Google Sheet của các bạn. Ok. Đó, tại vì chúng ta thêm dữ liệu mà. Thì cái đường link này nó sẽ vừa sử dụng cho do get, nó vừa sử dụng cho do post. Nếu nó do get nó sẽ trả về một trang web, nếu nó là do post thì nó sẽ làm cái công việc đấy, nó ghi vào sheet. Và ở đây bây giờ chúng ta có thể test với Postman nhé. Mình sẽ paste cái đường link này vào, mình sẽ post này và mình sẽ cho nó vào một cái body. Thế thì cái body lúc này của chúng ta nó sẽ là một cái đoạn JSON, thì mình sẽ viết vào đây, ví dụ như là mình có hai cái chương thông tin đúng không? Là name này, 2 chấm. Ví dụ như ABC ở đây. ABC phẩy email 2 chấm xyz. Đấy, sẽ ấn gửi này. Ấn gửi xong thì lúc này nó báo thành công rồi. Đấy. Ấn gửi xong thì lúc này nó báo thành công rồi, nhưng mà nó không có gì trả về cả, tại vì đúng rồi mình không cho nó trả về một cái gì hết. Đấy, thì lúc này nếu mà chúng ta quay vào đây thì các bạn sẽ thấy rằng cái dữ liệu nó được gửi vào trong sheet rồi. Đó. Thì mình hoàn toàn có thể cho nó return lại một cái gì đấy nhé. Ví dụ như là return content service này. Lúc này sẽ là create output này. Đấy. Và mình sẽ ghi đã thành công đi. Đó. Ok, deploy lại một lần nữa. Và bây giờ chúng ta sẽ đi test lại xem liệu nó có trả về không nhé. Rồi, paste này vào đây. Bây giờ ấn send này thì các bạn sẽ thấy rằng lúc này nó sẽ trả về một cái đoạn text của chúng ta đã thành công. Đấy là có nghĩa là cái do post này nó hoạt động ổn rồi. Thế thì bây giờ chúng ta sẽ đưa vào trong này như thế nào, thì chúng ta sẽ viết ra một cái fetch ở đây. Fetch ở đây nó là một cái hàm để gửi đi đúng không? Nhưng mà chúng ta muốn gửi đi lúc nào? Chúng ta muốn gửi đi khi mà chúng ta submit form. Thì nó có một cái là form này, chính là cái này của chúng ta. Form.add event listener, có nghĩa là nó sẽ lắng nghe một sự kiện. Cái sự kiện của chúng ta, sự kiện gì? Là sự kiện chúng ta submit ở đây. Đấy. Mình sẽ viết đây là submit, rồi phẩy một cái. Thì lúc này ở đây nó sẽ phải là một cái callback function. Thì callback function là gì? Các bạn có thể lên trên Google gọi tra nhé. Thì mình sẽ viết nó như sau. Đầu tiên mình sẽ phải lấy ra cái tên đúng không? Mình muốn là khi mình ấn vào này thì đầu tiên nó sẽ lấy ra cái thông tin mình vừa nhập vào trong cái thanh input á. Mình sẽ đặt một cái biến là const name ở đây bằng cái gì? Nó sẽ bằng document.get element by ID. Và cái element của mình là ID là name. Và bởi vì nó là cái input nên là mình sẽ phải dùng chấm value để lấy cái giá trị ra. Const email bằng document.get element by ID. Email ở đây
và cũng chấm value. Rồi, thế thì cái dữ liệu mình muốn gửi đi á, nó sẽ là một cái đoạn JSON giống như lúc ấy mình test ở trên Postman. Nên mình sẽ viết là const data bằng ở đây name 2.name phẩy email 2.email. Đó. Thì lúc này cái object này của chúng ta, cái name này, nó sẽ lấy từ đây và cái email nó sẽ lấy từ đây. Rồi, thế thì khi mà chúng ta có được cái object này xong, chúng ta sẽ viết ra cái fetch. Fetch ở đây để làm gì? Để chúng ta gửi cái dữ liệu ấy đi. Thì có thể xem cái cách viết fetch ở trong này. Đây, fetch.js này. Đây là cái cách chúng ta viết fetch. Và fetch ở đây các bạn có thể viết ra đấy là chúng ta sẽ sử dụng post, đúng không? Đây chúng ta sẽ có hai cái là phương thức là method là post này và body ở JSON này. Đấy. Thì mình sẽ copy cái đoạn này thôi. Mình sẽ copy nhá. Sau đấy là cái đầu tiên là chúng ta sẽ phải đưa cái đường link nào thì tí nữa. Bây giờ mình sẽ để vào đây, đấy là method là post này. Và body của chúng ta là gì? Body của chúng ta ở đây chúng ta sẽ có cái body là JSON stringify của cái data này. Đó. Tại vì sao phải stringify? Tại vì chúng ta gửi cái string qua chứ chúng ta không gửi cả cái cục JSON qua. Đó. Và bây giờ thì chúng ta sẽ ấn lưu lại và bây giờ mình sẽ đi deploy. Mình sẽ đi deploy lại một lần nữa và bây giờ khi mà chúng ta deploy xong chúng ta ấn copy này. Fetch nó vào đây, lưu nó lại. Bây giờ thử nhé. Thử xem liệu có được không. Rồi. Thế thì ví dụ như chúng ta sẽ nhập đấy là Minh đi. Đấy, email này. Email bây giờ mình sẽ bỏ trống đi, ấn vào đây để gửi này. Rồi. Gửi xong rồi. Có cái gì xảy ra không? Hiện tại thì không nhá. Hiện tại không có gì xảy ra. Tại vì sao? Tại vì chúng ta đang sử dụng cái gọi là cái do post này. Do post thì nó mới, nhưng do get nó cũ. Đấy. Thì bây giờ chúng ta sẽ phải làm một cái lần nữa. Đấy. Các bạn sẽ phải deploy thêm một lần nữa cho mình. Đấy, các bạn deploy lại này. Rồi, sau đấy các bạn sẽ đi paste nó vào đây. Như thế này. Thì lúc này nó đang, nếu mình nhớ không nhầm ạ, thì bắt đầu bây giờ nó mới đang sử dụng cái cũ để nó gửi đi. Bây giờ chúng ta sẽ đưa nó vào đây nhá. Bây giờ ví dụ như long này 123 abc đấy, ấn vào đây để gửi này, quay lại đây. Đấy, thì lúc này cái dữ liệu chúng ta nó được gửi vào rồi. Thế thì khi mà cái dữ liệu của chúng ta đã được gửi vào đây rồi thì mình biết là các bạn sẽ muốn là ghi vào hai cột, đúng không? Và chúng ta sẽ luôn luôn ghi vào cái dòng cuối để nó không bị xung đột, nó không ghi lên cái dòng trên. Thì bây giờ mình sẽ tạo ra hai cái cột ở trong Google Sheet này, name này và email này. Đấy. Và đến cái đoạn này bây giờ là cái logic chúng ta sẽ phải xử lý ở trong cái này như thế nào. Thì ở đây á, cái do post chúng ta nhận vào, đúng không? Cái biến này bây giờ nó thành một cái đoạn JSON rồi. Thì chúng ta sẽ phải thêm một cái là JSON.par ra. Tại vì cái này nó vẫn là string thì chúng ta sẽ cần phải chuyển nó về thành JSON. Đấy nhá, và bây giờ mình sẽ để let name này bằng cái gì? Bằng data.name. Tại vì sao lại data.name? Tại vì ở đây này chúng ta quy định cái data của chúng ta gửi vào này, chúng ta sẽ có hai cái là name và email. Thì ở cái đầu này chúng ta cũng sẽ lấy let email bằng data.email. Đó. Và bây giờ chúng ta sẽ không sử dụng cái phương thức đấy là get range và set value nữa, mà ở trong Google Apps Script có một cái phương thức để các bạn luôn luôn đưa dữ liệu xuống dòng cuối là append row ở đây. Đó, và append row ở đây chúng ta sẽ đưa nó vào một cái mảng, đưa một cái mảng vào đây này. Đó. Cái mảng của chúng ta sẽ có hai biến là biến name và biến email. Rồi. Ok, các bạn deploy lại cho mình. Để anyone như thế này, copy này, đưa vào phần index này. Ok, paste và bây giờ chúng ta lưu và chúng ta sẽ chạy lại. Thế thì mình nghĩ là khi mà các bạn chạy lại lần đầu á, có thể cái dữ liệu nó vẫn sẽ bị chồng đến đây thôi, nhưng không sao. Nếu lúc ấy nó bị chồng thì các bạn sẽ đi deploy lại lần 2 và bạn sẽ paste link vào. Thì nó gọi là những cái phiên bản mà các bạn chạy, các bạn đưa cái link đấy vào nó không khớp ấy. Đấy. ABC 1 như này. AB. Ấn vào đây để gửi này. Đấy, thì lúc này nó vẫn đang bị cái cũ. Không sao cả. Các bạn hãy đi deploy lại một lần nữa cho mình. Ok. Deploy cái phiên bản đấy. Bây giờ copy. Chúng ta sẽ đưa vào đây. Lưu nó vào. Ok. Đưa cái link mới lên. Và bây giờ chúng ta sẽ chạy lại nhá. Ví dụ như là long 111. Đấy, bỏ trống. Ấn vào đây thì gửi. Đấy, thì lúc này cái dữ liệu chúng ta đã đẩy vào rồi. Thì ở đây bây giờ chúng ta sẽ để lại là name. Đấy, test thêm một vài dữ liệu nữa nhé.
test thêm một vài dữ liệu nữa, ví dụ như là A B C D E F 123 A còng 123, ấn vào đây để gửi. Đó, dữ liệu được đẩy vào xuống dòng cuối. Hoặc là chúng ta test lại thêm một lần nữa đi, ví dụ như là Minh chẳng hạn đấy, lưu Excel, ấn vào đây để gửi. Quên, a còng excellogy.net, ấn vào đây để gửi. Rồi, đó, dữ liệu chúng ta nó luôn luôn được đẩy xuống dòng cuối. Thế thì bây giờ cái bước tiếp theo các bạn cần làm là gì? Thì cái bước tiếp theo rất là đơn giản thôi. Các bạn đem cái đoạn code này, các bạn đem quăng cho con ChatGPT hoặc là một con AI nào đấy, các bạn bảo nó viết lại thật là đẹp rồi. Đấy. Các bạn bảo nó là bây giờ tôi muốn nó có nền như thế này, nó có nền như thế kia. Đấy. Thì nó sẽ làm cho các bạn. Đấy. Hoặc là các bạn có thể tự học xong rồi tự viết. Thì cái đấy tùy nhá. Ví dụ như bây giờ mình có thể nhờ chat.openai.com. Rồi. Bây giờ mình sẽ bảo nó là viết lại. For make it more beautiful, đấy, làm cho nó đẹp hơn này. Xong rồi làm cho nó cái style đi, ví dụ như là modern style này, neon style này, neon style color này, đấy, pink, violet, blue đấy. Tại vì sao mình luôn luôn mình đề cập một phần tới AI, tại vì mình biết là đây là kênh về TEOA văn phòng, như mình đã nói rất là nhiều những video trước, đây là kênh về TEOA văn phòng, và mình muốn là cả những bạn không có quá nhiều nền tảng về tin học, các bạn cũng thể làm được những cái này. Đó. 2 chấm space, không phải cái đoạn code này, bây giờ mình sẽ paste cả cái đoạn code này vào thôi. 2 chấm rồi. Đấy. Đây chúng ta sẽ chờ con AI nó viết. Thì trong cái lúc mà chờ nó viết xong nhé, thì đây là một cái mà mình sẽ nói kỹ hơn này. Đấy là ở đây chúng ta đang có do get rồi, chúng ta đang có do post rồi. Đấy. Thì cái fetch này nó sẽ có cái method của nó có thể là gửi là get hoặc post. Nhưng mà tại sao ở đây mình dùng post? Tại vì nếu mà mình dùng get thì rõ ràng là nó sẽ bị xung đột, đúng không? Có nghĩa là bây giờ mình gửi phương thức get nhưng mà cái do get ở đây nó đang bị sử dụng mất rồi. Đấy. Thì đấy cái lý do mình dùng do post. Và ngoài ra thì ở đây có thể nó sẽ có, nếu mà các bạn viết cái đoạn HTML này, các bạn không viết trên Google Apps Script, các bạn bảo là tôi không muốn dùng Google Apps Script làm frontend, mà các bạn thể triển khai trên những cái ví dụ như GitHub page, thì nó thường nó sẽ bị một cái lỗi về cross origin ở đây. Thì để mà vượt được cái lỗi đấy thì các bạn sẽ thêm cho mình ở phần ở trong cái phần fetch nhé, các bạn sẽ thêm cái phần redirect follow này, và ở trong phần header các bạn sẽ thêm một cái dòng header, và cái content type của chúng ta nó sẽ không phải là JSON, nó không phải là application gạch chéo JSON, nó sẽ text plain. Đó. Rồi thì bây giờ quay lại xem ChatGPT viết xong thì nhá, mình nghĩ viết xong rồi. Đó. Ok, bây giờ copy xong là paste vào đây xong rồi bây giờ mình sẽ đi kiểm tra thôi, mình sẽ không đi deploy lại nữa tại vì nó sẽ mất rất là nhiều thời gian. Mình sẽ đi kiểm tra bằng dev. Đó, thì các bạn thấy không, đây nó đã sửa cho các bạn rồi, nó sửa cho các bạn thành một cái form nhìn nó rất là màu mè, nó rất là neon. Đấy thì các bạn hoàn toàn có thể viết lại cái prompt này cho nó đẹp hơn nhé. Các bạn có thể bảo nó viết ví dụ như những cái modern flash style này, kiểu nó phẳng này, hoặc là các bạn bảo nó viết thành một cái 3D. Đấy, thì lúc này nó sẽ viết cho các bạn được những cái form mà trông nó còn đẹp hơn như thế nữa cơ. Rồi, thì một cái nữa trước khi kết thúc video này mình muốn nói, đấy là ở đây khi mà các bạn đưa cái form này ra, đúng không, nó sẽ luôn luôn nó có một cái dòng là cái form này, cái ứng dụng này được tạo bởi một cái người dùng Google Apps Script, nhìn nó rất là xấu, và mình biết là các bạn sẽ không muốn cái điều đấy. Các bạn có thể public cái form này cho mọi người, gọi mọi người điền dữ liệu vào. Đó, thì bây giờ nhá, để mà bỏ cái đấy đi thì thứ nhất là các bạn sẽ host ở trên một cái khác, ví dụ như các bạn dùng GitHub page thì nó miễn phí, hoặc là các bạn sẽ nhúng nó vào trong một cái Google Sites chẳng hạn. Đấy. Thì để mà nhúng được thì các bạn đầu tiên các bạn vào cho mình đấy là Google Sites này, và Google Sites đi đã. Đây, Google Sites ở trong này thì bây giờ mình sẽ tạo ra một cái trang mới, và ở trong cái trang này thì chẳng hạn như là mình sẽ để ở đây là test nhé. Rồi, và trong cái trang này thì mình sẽ thêm cái gì? Mình sẽ thêm một cái là mình sẽ thêm cái embed ở đây. Mình sẽ embed cái đường link này vào. Quên,
cái này đang là link dev. Thì bây giờ mình sẽ thử đấy, mình sẽ đi deploy lại này, đi deploy lại thôi, và deploy xong mình sẽ đi copy cái này và mình sẽ đi embed này. Đấy. Thì các bạn sẽ thấy là đến cái đoạn này của chúng ta nó sẽ ra được cái form như này. Đấy. Thì có nghĩa là gì, nếu mà các bạn có cái form này nhá, xong các bạn đi nhúng vào đây rồi. Đấy. Các bạn nhúng vào đây xong rồi thì các bạn có thể đi publish cái trang này. Tại sao mình không kéo được nhìn đây, chẳng hạn như là như thế này thôi, thì các bạn có thể dành thêm thời gian các bạn chỉnh cho nó đẹp nhé. Đấy, bây giờ cái web address này ví dụ như test này, test xlogy.net như thế này, không có .net. Đó. Hoặc các bạn có thể cho cái custom domain ở đây. Đấy, nếu các bạn có custom domain các bạn có thể cho vào nhá. Rồi bây giờ các bạn đi publish xong rồi đúng không, publish này, ok, không có gì cả. Rồi thế thì publish xong rồi thì bây giờ chúng ta sẽ đi view cái public site đấy. Đấy, thì đây là những cái tính năng các bạn vẫn có thể nhập 1 2 3 ABC đấy. Thì cái này hình như nó vẫn là cái link cũ thôi. Đấy. Ok, cái này vẫn là cái link cũ thôi. Thì đây nó vẫn đưa vào đây rồi. Đấy, thì đến cái đoạn này các bạn đã có được một cái trang web cho các bạn. Các bạn trong trang web đấy các bạn có cái form của các bạn. Và khi mà các bạn điền cái form này vào thì cái dữ liệu đấy nó sẽ được đưa vào trong này, nó xử lý qua DoPost, và từ DoPost nó sẽ đẩy dữ liệu vào trong sheet, nó lưu trữ, và sau khi mà nó lưu trữ xong thì nó sẽ gửi trả về một cái kết quả. Đấy. Thì đấy là toàn bộ về một lần nữa về cái cách các bạn có thể dùng Google Apps Script để các bạn viết ra được một cái gọi là một cái full stack bao gồm front end, back end cũng như là database.